vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Hé lộ sự thật đằng sau những chiếc tàu đánh bắt cá của Trung Quốc, chiêu thức mà siêu cường châu Á đã thực hiện suốt gần 10 năm qua để đạt tham vọng thống lĩnh Biển Đông, đó là gì? Hội thảo quốc tế về Biển Đông lần thứ 13 được tổ chức ở thủ đô Hà Nội, nổi lửa, học giả Mỹ vạch trần hàng loạt hành vi vô lối khiến đại diện Trung Quốc rát mặt, đó là những gì? Mặt khác, đại sứ Trung Quốc tố Úc khơi mào chiến sự ở Biển Đông bằng vũ khí tàu ngầm hạt nhân. Ở diễn biến khác, căng thẳng trong tranh chấp đảo ở Biển Hoa Đông, Trung Quốc Nhật Bản hội đàm trong trạng thái bằng mặt nhưng không bằng lòng. Đối phó với nước láng giềng đầy tham vọng, Nhật Bản tăng mức chi tiêu quốc phòng kỷ lục. Một số tin tức đáng chú ý khác, Ấn Trung nhất trí sớm nối lại đàm phán, xoa dịu chiến sự biên giới. Ukraine tiếp tục cảnh báo về hoạt động quân sự của Nga, Mỹ phản ứng ra sao? Hãy cùng tìm hiểu cuộc gặp thượng đỉnh giữa ông Biden và ông Putin đang được chuẩn bị đến đâu. Philippines dự kiến mở cửa đón khách quốc tế đã tiêm phòng. Chiêm ngưỡng nguyệt thực một phần dài nhất 580 năm trên bầu trời Washington. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Một báo cáo sáng kiến minh bạch hàng hải châu Á AMTI mới đây của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS Mỹ tiết lộ, trong vòng một thập kỷ qua, Trung Quốc đã mở rộng lực lượng dân quân biển một cách có hệ thống ở Biển Đông như một phần trong chiến lược tăng cường khẳng định quyền kiểm soát đối với các vùng biển đang tranh chấp. Cụ thể, theo CSIS, kể từ khi Bắc Kinh hoàn thành việc xây dựng các tiền đồn đảo nhân tạo vào năm 2016, nhiều tàu dân quân đã được triển khai thường xuyên hơn bao giờ hết đến quần đảo Trường Sa. Các tàu thuyền này đã hiện diện cùng lực lượng thực thi pháp luật Trung Quốc trong các cuộc xung đột dầu khí gần đây với Malaysia và Việt Nam. Hồi tháng 3, khoảng 200 chiếc tàu nước này còn ngang nhiên xâm nhập trái phép đảo đá Ba Đầu. CSIS cho biết đã theo dõi mọi hoạt động và nắm trong tay hồ sơ toàn diện nhất về lực lượng dân quân hàng hải Trung Quốc. Tổ chức này xác định lực lượng dân quân nấp bóng các tàu đánh bắt cá thương mại, nhưng hoạt động thực sự là phục vụ cho mục đích chính trị và quân sự của Trung Quốc. Hôm 18 tháng 11, Giám đốc AMTI, ông Greg Ponlin cho biết, qua quá trình nghiên cứu, chúng tôi phát hiện Trung Quốc đã nỗ lực chuyên nghiệp hóa và xây dựng lực lượng dân quân trong 8 năm qua, trùng với thời điểm Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình lên nắm quyền. Báo cáo AMTI còn đề cập đến việc các tàu Trung Quốc nối chặt với nhau ở đảo Ba Đầu hồi tháng 3 mà không hề hoạt động đánh bắt cá. Vốn dĩ, đây là cách các tàu neo đậu vững vàng và dễ dàng trao đổi thông tin. Thời điểm đó, dư luận đã dấy lên nhiều nghi ngờ, nhưng phía tàu Bắc Kinh giải thích rằng họ đang tìm nơi trú ẩn khi thời tiết khắc nghiệt. Không có lý do gì để một đội tàu đánh cá lớn hoạt động theo cách này. Dữ liệu viễn thám cho thấy các tàu dân quân hàng hải Trung Quốc tập trung thành từng cụm lớn trong nhiều tuần liền. Nếu là ngư dân thì họ lấy gì để mưu sinh? Báo cáo cho biết. Đồng tác giả báo cáo và người sáng lập Viện Hải dương Trung Quốc Tabitha Mallory cho biết, các tàu này cũng được phép hoạt động ở quần đảo Trường Sa trong thời gian gần 4 tháng thực thi lệnh cấm đánh bắt cá hàng năm vào mùa hè của Trung Quốc. Thông qua dữ liệu viễn thám, báo cáo tiết lộ lực lượng dân quân nước này hoạt động trải dài 10 cảng ở tỉnh Quảng Đông và Hải Nam của Trung Quốc. Khoảng 300 tàu dân quân thực hiện tuần tra ở quần đảo Trường Sa mỗi ngày. Chúng được chia thành hai loại, tàu dân quân chuyên nghiệp và tàu đánh cá thương mại mà chính phủ Trung Quốc tuyển dụng phục vụ cho hoạt động dân quân. Mới đây, Hội thảo quốc tế về Biển Đông lần thứ 13 quy tụ giới học giả các nước đã được tổ chức tại Hà Nội, Việt Nam. Tại đây, chuyên gia Derek Grossman, nhà phân tích từ trung tâm RAND, Mỹ, đã nhấn mạnh sự hung hăng của Trung Quốc chính là xu thế đáng lo ngại, đe dọa hòa bình và ổn định của khu vực. Ông viện dẫn việc Bắc Kinh tuyên bố yêu sách đường lưỡi bò phi lý, tuyên bố chủ quyền với hơn 90% diện tích Biển Đông, đến ban hành luật hải cảnh, quân sự hóa các đảo nhân tạo ở Trường Sa, Hoàng Sa. Học giả Mỹ cho rằng Trung Quốc rõ ràng là minh chứng cho lưỡi không xương nhiều đường lắt léo, một mặt hô hào ủng hộ trật tự dựa trên luật lệ, nhưng mặt khác lại chối bỏ các phán quyết của tòa trọng tài quốc tế, cùng với đó là không ngừng đe dọa lăm le lãnh thổ của các nước láng giềng. Vị chuyên gia khẳng định Bắc Kinh đang rơi vào cảnh gậy ông đập lưng ông khi Việt Nam, Philippines và Malaysia đã gửi công hàm phản đối Trung Quốc. Thế giới rồi sẽ quay lưng với một quốc gia hành động vô lối. Uy tín của siêu cường châu Á chắc chắn sẽ bị sụt giảm trên trường quốc tế. Ông Grossman cũng chỉ trích việc Trung Quốc gây trì hoãn việc đàm phán và ký kết Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC trong suốt 25 năm qua, mặc cho Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á đã nỗ lực ngoại giao trong thời gian dài. Chuyên gia Trung Quốc Jin Zhou đã bác bỏ mọi cáo buộc và phản pháo rằng chính Mỹ mới là bên kéo bè kéo cánh, khuấy đảo Biển Đông bằng các quan hệ đối tác như Bộ Tứ Kim Cương Quad, Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS, âm mưu làm tổn hại lợi ích của Trung Quốc.
Hôm 18 tháng 11, Ngoại trưởng Nhật Yoshimasa Hayashi đã có cuộc điện đàm đầu tiên với người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị kể từ khi nhậm chức. Theo Bộ Ngoại giao Nhật, trong cuộc trao đổi, ông Hayashi đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về các cuộc xâm phạm liên tục của tàu Trung Quốc vào lãnh hải Nhật Bản xung quanh quần đảo Senkaku ở biển Hoa Đông. Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền trên các đảo không có người ở này và gọi là điếu ngư. Đây cũng chính là vấn đề khiến đôi bên tỏ ra xa cách trong suốt cuộc điện đàm. Ngoại trưởng Nhật cũng nghiêm túc bày tỏ quan ngại về tình hình ở Biển Đông và cả các vấn đề nhân quyền ở Hồng Kông và khu vực Tân Cương của Trung Quốc. Ngoài ra, ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan. Về phần mình, Ngoại trưởng Vương Nghị bày tỏ lập trường không thay đổi của Trung Quốc về những vấn đề mà người đồng cấp Nhật đã đề cập. Ông Vương đã giải thích các nguyên tắc của Trung Quốc về các vấn đề liên quan đến quần đảo Điếu Ngư, Hồng Kông, Tân Cương và Biển Đông. Ông Vương nói, nhân dịp kỷ niệm 50 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa Trung Quốc và Nhật Bản, vào năm tới, Nhật-Trung nên thúc đẩy quan hệ đi đúng hướng. Chúng tôi hy vọng rằng Nhật Bản sẽ tuân thủ các nguyên tắc của 4 văn kiện chính trị giữa hai nước, nhìn nhận sự phát triển của chúng tôi một cách khách quan và đồng thuận rằng Trung Nhật là đối tác chứ không phải là mối đe dọa của nhau. Vị Ngoại trưởng Trung Quốc nói rằng với tư cách là các quốc gia quan trọng trong khu vực, Trung Quốc và Nhật Bản nên ý thức về trách nhiệm quốc tế của mình, cùng thực hiện chủ nghĩa đa phương thực sự và từ chối bất kỳ nỗ lực nào nhằm gây chia rẽ và đối đầu hoặc thậm chí là một cuộc chiến tranh lạnh mới. Ông Vương lưu ý Nhật Bản và Mỹ là đồng minh trong khi Trung Quốc và Nhật Bản là hàng xóm của nhau. Trung-Mỹ vừa qua đã có cuộc trao đổi về các vấn đề chiến lược liên quan đến tương lai của hai nước và Bắc Kinh hy vọng Tokyo có thể nắm bắt xu hướng, lưu ý đến lợi ích chung của quốc gia mình và khu vực, đồng thời xử lý tốt các mối quan hệ với Trung Quốc và Mỹ. Trước tham vọng bành trướng từ phía Trung Quốc, Nhật Bản công bố kế hoạch chi tiêu quốc phòng kỷ lục với ngân sách bổ sung dự kiến khủng. Động thái này được đưa ra trong bối cảnh nước này cùng các đồng minh phương Tây, bao gồm Mỹ, Anh và Úc, tăng cường tạo vòng vây kiềm tỏa việc Trung Quốc gia tăng quân sự hóa ở châu Á-Thái Bình Dương. Theo Kyodo News, Nhật Bản có kế hoạch phân bổ ít nhất 770 tỷ yên, tương đương 6,74 tỷ đô la Mỹ cho quốc phòng. Yếu tố này sẽ định hình gói kích thích kinh tế mới sắp được công bố. Được biết, khoản khổng lồ này sẽ được quân đội Nhật Bản chi cho việc tăng cường tên lửa và máy bay tuần tra, cũng như nâng cao năng lực phòng thủ gần các đảo phía Tây Nam Nhật Bản, khu vực mà Trung Quốc đang lăm le. Được biết từ lâu, Nhật Bản đã cam kết cố định ngân sách dành cho quân sự ở mức 1% tổng sản phẩm quốc nội (GDP). Con số giảm bớt lo ngại trong và ngoài nước về bất kỳ sự hồi sinh nào của chủ nghĩa quân Việt đã dẫn dắt Nhật sa lầy vào Thế chiến thứ hai. Tuy nhiên, với lo ngại ngày càng tăng về sự trỗi dậy của quân đội Trung Quốc ở vùng biển tranh chấp, Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền của Nhật Bản đã lên kế hoạch chi 2% GDP trở lên cho quân đội trong chính sách của mình trước cuộc bầu cử diễn ra vào ngày 31 tháng 10. Bộ Quốc phòng Nhật Bản muốn đầu tư phát triển tiêm kích tàng hình nội địa và tên lửa có khả năng bay xa hơn 1.000 km, từ 621 dặm. Bên cạnh đó là nâng cao năng lực trong lĩnh vực an ninh mạng, không gian và điện tử. Bên cạnh tự củng cố khả năng của mình, Nhật Bản cũng đang hướng tới mục tiêu tăng cường quan hệ với các đồng minh như Úc. Trong một sự kiện mới đây, cựu Thủ tướng Nhật Shinzo Abe nói, môi trường an ninh khu vực ngày càng trở nên nghiêm trọng, đòi hỏi Nhật-Úc phải nâng hợp tác an ninh và quốc phòng song phương lên một tầm cao mới. Ông Abe cũng khuyến khích Tokyo bắt tay với các đối tác an ninh của Liên minh AUKUS gồm Hoa Kỳ, Anh và Úc về trí tuệ nhân tạo, an ninh mạng và công nghệ lượng tử. Liên minh AUKUS, Mỹ, Anh, Úc cùng với dự án đóng ít nhất 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân sử dụng công nghệ của Mỹ và Anh mà Úc đạt được đã liên tục vấp phải chỉ trích kể từ ngày ra mắt công chúng, đặc biệt là từ phía Trung Quốc. Mới đây nhất, đặc phái viên hàng đầu của Trung Quốc tại Úc tiếp tục đưa ra những phản ánh tiêu cực với tờ The Guardian về dự án tàu ngầm của Úc. Cụ thể, quyền đại sứ Trung Quốc Wang Xining nói rằng Úc đã trở thành kẻ cầm kiếm khơi mào chiến sự, đi ngược lại với truyền thống yêu chuộng hòa bình vang danh của mình với kế hoạch tàu ngầm. Ông Wang diễn giải thêm, ngày nay, mọi người biết rằng tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân được thiết kế để thực hiện cuộc tấn công tầm xa nhằm vào một mục tiêu ở xa. Vậy câu hỏi đặt ra là Úc sẽ dùng nó để tấn công vào quốc gia, khu vực hay người nào? Từ đây đã khiến Úc không còn là một đất nước yêu hòa bình như đã luôn thể hiện. Trước đó, hồi tháng 9 như FBNC đã nhiều lần đưa tin, Úc đã tham gia vào quan hệ đối tác an ninh ba bên, hủy bỏ thỏa thuận tàu ngầm với Pháp, một động thái khiến Paris phẫn nộ. Đồng thời, dự án này cũng khiến Trung Quốc, cường quốc đang trỗi dậy ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nổi trận lôi đình. Nhân buổi phỏng vấn mới nhất với tờ The Guardian, quyền đại sứ Trung Quốc cũng kêu gọi các chính trị gia Úc kiềm chế không làm bất cứ điều gì phá hoại mối quan hệ giữa hai nước. Thậm chí ông Wang còn ra hiệu Bắc Kinh sẽ không chủ động chấm dứt tình trạng đóng băng đường dây liên lạc giữa hai nước.
Đứng trước những bất mãn ngày càng dâng cao của Trung Quốc, thế nhưng chính phủ Úc vẫn chọn bảo vệ Liên minh AUKUS. Thủ tướng Scott Morrison cũng nói rằng ông không hối tiếc về quyết định đặt lợi ích quốc gia của Úc lên trên hết. Chưa dừng lại ở đó, căng thẳng Trung-Úc còn có thêm một mồi lửa khác xoay quanh khu vực Đài Loan nhạy cảm. Hồi tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton cũng khẳng định việc Úc đứng ngoài cuộc khi Mỹ tiến hành các động thái bảo vệ Đài Loan trước Trung Quốc sẽ là một chuyện không tưởng. Hôm thứ Năm vừa qua, Đài Loan chính thức mở văn phòng đại diện tại thủ đô Vilnius của Litva, quốc gia gồm 3 triệu dân vùng Baltic. Thực chất, văn phòng có vai trò giống như đại sứ quán của Đài Loan tại đất nước châu Âu. Việc đặt văn phòng mang tên Đài Loan đã phá vỡ truyền thống khi cơ quan đại diện của hòn đảo thường mang tên là Văn phòng Văn hóa và Kinh tế Đài Bắc. Động thái nói trên đã khiến cho Bắc Kinh nổi cơn thịnh nộ. Ngay vào tối thứ Năm, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên cho biết Trung Quốc kịch liệt phản đối văn phòng đại diện Đài Loan, cho đó là vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc. Bắc Kinh sẽ dùng mọi biện pháp cần thiết để bảo vệ toàn vẹn chủ quyền và Litva sẽ hứng chịu toàn bộ hậu quả. Ông Triệu nói thêm, nỗ lực tạo ra cái gọi là một Trung Quốc, một Đài Loan đã vi phạm cam kết chính trị của Litva khi thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức với Trung Quốc. Hơn nữa, hành động của Vilnius còn thể hiện sự coi thường toàn vẹn chủ quyền và lãnh thổ của Bắc Kinh, can thiệp trắng trợn vào vấn đề nội bộ. Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định Đài Loan là một phần không thể tách rời và chính phủ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là đại diện hợp pháp duy nhất của Trung Quốc trên trường quốc tế. Trung Quốc kêu gọi Litva sửa chữa những quyết định sai lầm ngay lập tức và chính quyền đòi ly khai ở Đài Loan với những nỗ lực thông đồng với nước ngoài của họ chắc chắn sẽ đi vào ngõ cụt, theo phát ngôn viên Triệu Lập Kiên gay gắt cảnh báo. Theo AFP, việc mở văn phòng đại diện của Đài Loan tại Litva cho thấy một số nước ở khu vực Baltic và Trung Âu đang muốn thắt chặt quan hệ hơn với hòn đảo tự trị. Vào tháng 5 năm nay, Litva đã tuyên bố rút khỏi diễn đàn hợp tác 17+1 của Trung Quốc với các nước Trung và Đông Âu vì cho rằng diễn đàn này gây chia rẽ. Các chính trị gia của Cộng hòa Séc và Slovakia cũng muốn thúc đẩy quan hệ với Đài Loan. Trong tháng trước, chuyến thăm của đoàn quan chức Đài Loan đến Slovakia, Cộng hòa Séc và Litva cũng khiến Bắc Kinh nổi giận. Ở diễn biến khác, chảo lửa biên giới Trung Quốc-Ấn Độ đã có dấu hiệu hạ nhiệt. Một tháng sau khi vòng đàm phán cấp tư lệnh quân đoàn lần thứ 13 thất bại, dẫn đến sự khó khăn trong việc bàn bạc tình hình chiến sự biên giới của Ấn Trung, phía New Delhi vừa ra thông báo cho biết các nhà ngoại giao hai nước đã nhất trí vào thứ Năm 18 tháng 11 về việc cần sớm tìm ra giải pháp cho các vấn đề còn lại xung quanh khu vực đường kiểm soát thực tế LAC ở Đông Ladakh, trong khi tuân thủ đầy đủ các thỏa thuận và nghị định thư song phương để khôi phục hòa bình và yên tĩnh. Sau cuộc họp lần thứ 23 theo hình thức trực tuyến của cơ chế làm việc tham vấn và phối hợp về các vấn đề biên giới Ấn Độ-Trung Quốc WMCC, Bộ Ngoại giao MEA nước này cho biết cả Ấn Độ và Trung Quốc đều đồng thuận rằng trong thời gian tạm thời lắng, cả hai bên cũng nên tiếp tục đảm bảo tình hình ổn định và tránh mọi sự cố không đáng có. Cũng theo tuyên bố của MEA, hai bên nhắc lại thỏa thuận giữa Bộ trưởng Ngoại giao Subramaniam Jaishankar và Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị tại Dushanbe vào tháng 9 rằng các quan chức quân sự và ngoại giao nên tiếp tục thảo luận để giải quyết các vấn đề còn tồn tại dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC ở Đông Ladakh. Nguyên văn tuyên bố từ MEA cho biết, hai nước đã có các cuộc thảo luận thẳng thắn và sâu sắc về tình hình dọc theo đường LAC ở khu vực phía Tây của biên giới Ấn Độ-Trung Quốc. Đồng thời, các nhà ngoại giao cũng đã xem xét các diễn biến kể từ khi cuộc họp cuối cùng giữa các tư lệnh cấp cao của cả hai bên được tổ chức vào ngày 10 tháng 10 2021. Hai nước cũng đã nhất trí về việc nên tổ chức vòng đàm phán thứ 14 tiếp theo của cuộc họp giữa các tư lệnh cấp cao vào một ngày sớm nhất để đạt được mục tiêu rút quân hoàn toàn khỏi tất cả các điểm xung đột dọc theo LAC ở khu vực phía Tây theo các thỏa thuận và các giao thức song phương hiện có. Ở phía ngược lại, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng đã đưa ra những thông báo tương tự và cho biết hai nước đã đồng ý thực hiện thông điệp mà Ngoại trưởng Ấn Trung đã đạt được trong các cuộc họp tại Dushanbe về việc nỗ lực để giảm leo thang tình hình biên giới. Vào hôm thứ Năm ngày 18 tháng 11, trong chuyến thăm Lầu Năm Góc, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov đã kêu gọi sự đoàn kết toàn cầu để ngăn chặn những hành vi leo thang căng thẳng của Nga chống lại Ukraine. Cả Ukraine và Hoa Kỳ đều cảnh báo về những hoạt động quân sự bất thường của Nga. Sự leo thang những động thái quân sự này chắc chắn sẽ gây ra những hậu quả thảm khốc cho toàn bộ châu Âu. Liệu nó có diễn ra hay không phụ thuộc rất nhiều vào sự đoàn kết và quyết tâm của thế giới văn minh để ngăn chặn sự xâm lược. Bản ghi chép của Lầu Năm Góc trích lời ông Reznikov nói. Tuy vậy, quân đội Mỹ cho đến nay đã ngừng mô tả hoạt động xây dựng của Nga như một sự chuẩn bị cho cuộc tấn công. Hôm thứ Tư ngày 17 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin thừa nhận rằng chúng tôi không chắc chắn chính xác những gì ông Putin định làm. Được biết, Bộ trưởng Reznikov đã gặp Bộ trưởng Austin tại Lầu Năm Góc và cảnh báo về hậu quả từ những động thái quân sự của Nga. Trước những cảnh báo từ người đồng cấp Ukraine,
Ông Austin khẳng định Lầu Năm Góc đang theo dõi chặt chẽ các hoạt động của Nga bên biên giới Ukraine, đồng thời cũng ra lời kêu gọi Nga phải có động thái minh bạch hơn. Thế nhưng, phía Moscow đã bác bỏ những lời cáo buộc này và cho rằng đây là luận điệu quá khích. Nga cũng phàn nàn ngược lại về việc NATO đang gia tăng hoạt động trong khu vực. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm thứ Năm ngày 18 tháng 11 cho biết phương Tây đang coi nhẹ những lời cảnh báo của Nga là không nên vượt qua lằn ranh đỏ của mình và rằng Moscow đang làm mọi thứ cần thiết để đảm bảo cho sự an ninh nghiêm túc từ phương Tây. Trước đó, Điện Kremlin hồi tháng 9 cho biết NATO sẽ vượt qua lằn ranh đỏ của Nga nếu nước này mở rộng cơ sở hạ tầng quân sự ở Ukraine và Moscow từ đó cáo buộc Ukraine và NATO có hành vi gây bất ổn, bao gồm cả ở Biển Đen. Trong một bài phát biểu trên truyền hình, ông Putin cũng phàn nàn rằng các máy bay ném bom chiến lược của phương Tây mang theo vũ khí đầy sát khí đang bay trong phạm vi 20 km từ biên giới của Nga. Bất chấp những mồi lửa tranh chấp ngày càng gia tăng, Điện Kremlin vẫn duy trì các cuộc gặp tiếp xúc cấp cao với Washington và nói nhiều lần về một cuộc gặp thượng đỉnh có thể diễn ra giữa Tổng thống Putin và Tổng thống Mỹ Joe Biden để tiếp nối cuộc gặp đầu tiên của họ tại Geneva hồi tháng 6. Không chỉ là lời hứa hẹn suông, Điện Kremlin cho biết hôm thứ Năm 18 tháng 11 rằng một cuộc điện đàm trong tuần này giữa các cơ quan an ninh hàng đầu của Mỹ và Nga là một phần trong quá trình chuẩn bị cho các cuộc hội đàm giữa Tổng thống Vladimir Putin và Joe Biden. Đây là tín hiệu mới nhất trong một loạt các tín hiệu cho thấy Moscow đang mong muốn có cuộc gặp thượng đỉnh thứ hai giữa hai nhà lãnh đạo. Cụ thể, thông báo từ Điện Kremlin cho biết, thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev và cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan đã thảo luận về an ninh mạng, Ukraine và cuộc khủng hoảng người di cư ở biên giới Belarus trong cuộc điện đàm hôm thứ Tư ngày 17 tháng 11. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết tất cả đều nằm trong khuôn khổ chuẩn bị cho cuộc tiếp xúc cấp cao. Mặc dù đã có những tín hiệu tích cực về cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nguyên thủ, nhưng trong tuần qua, Hoa Kỳ đã cáo buộc Nga có hành vi đe dọa đối với Ukraine và tiến hành một vụ thử tên lửa trong không gian mà họ cho rằng đã tạo ra các mảnh vỡ có khả năng đe dọa trạm vũ trụ quốc tế. Trong khi, ở phía ngược lại, Nga cáo buộc Washington dàn dựng các cuộc diễn tập khiêu khích tàu chiến ở Biển Đen. Bất chấp những căng thẳng nối tiếp nhau, các nước vẫn duy trì liên lạc cấp cao trong những tuần gần đây, bao gồm cả chuyến thăm của giám đốc CIA William Burns tới Moscow. Tờ Kommersant của Nga ngày 10 tháng 11 đưa tin hai nhà lãnh đạo có thể gặp mặt trực tiếp vào đầu năm 2022 và nói chuyện qua hội nghị truyền hình trước cuối năm này. Trong một cuộc gọi hội nghị với các phóng viên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng bác bỏ dứt khoát các báo cáo của giới truyền thông về việc Nga đang tiến hành một cuộc chiến tranh hỗn hợp ở châu Âu. Trước đó, Liên minh châu Âu tuần trước cáo buộc đồng minh của Nga là Belarus tiến hành một cuộc tấn công hỗn hợp bằng cách đẩy làn sóng người di cư về phía biên giới với thành viên EU là Ba Lan, điều mà Belarus cũng lên tiếng phủ nhận. Hoa Kỳ đã đồng ý đầu tư vào Trung Mỹ và miền Nam Mexico để góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội, kiểm soát dòng chảy người di cư. Đó là thông báo của Ngoại trưởng Mexico Marcelo Ebrard đưa ra sau hội nghị thượng đỉnh giữa ba nhà lãnh đạo là Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Canada Justin Trudeau. Ngoại trưởng Mexico cho hay Hoa Kỳ sẽ đóng góp vào chương trình được gọi là ươm mầm cơ hội. Ông Ebrard không nêu chi tiết hay giải thích rõ về việc đầu tư, nhưng khẳng định chính phủ Mexico sẽ làm việc chặt chẽ với các cơ quan Mỹ trong vài ngày tới. Trung Mỹ và miền Nam Mexico, nơi có tỷ lệ nghèo đói cao hơn phần còn lại của đất nước, chính là khu vực mà hàng triệu người di cư muốn vượt qua trên hành trình tới Hoa Kỳ. Bên cạnh vấn đề di cư, Mexico còn đề nghị Bắc Mỹ hỗ trợ nhập khẩu hàng hóa, giúp cắt giảm sự phụ thuộc vào các nhà cung cấp bên ngoài khu vực. Tổng thống López Obrador cho biết, ông Biden và ông Trudeau tiếp nhận tích cực các đề xuất này. Ngoài ra, các nhà lãnh đạo còn thống nhất đề ra biện pháp ngăn chặn hàng trăm ngàn khẩu súng được nhập khẩu trái phép vào Mexico mỗi năm, cuối cùng rơi vào tay trong các băng đảng táo tợn. Phía Mexico cũng hy vọng hội nghị thượng đỉnh tiếp theo của nước này với Mỹ và Canada sẽ được tổ chức vào năm sau. Trong sự kiện vừa qua, lãnh đạo ba nước đã trao đổi rất cởi mở và tích cực. Hôm 19 tháng 11, Bộ Du lịch Philippines cho biết nước này đã thông qua kế hoạch cho phép du khách quốc tế đã tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa COVID-19 được nhập cảnh. Quyết định này được đưa ra sau khi nhiều nước Đông Nam Á như Việt Nam, Thái Lan đã dần mở cửa đón khách du lịch. Cụ thể, Cơ quan đặc nhiệm chống COVID-19 của Philippines chấp thuận cho phép khách du lịch từ các quốc gia có số ca nhiễm COVID-19 thấp và đã được tiêm phòng đầy đủ nhập cảnh vào nước này. Hiện, đơn vị đang hoàn thiện các hướng dẫn phòng chống dịch để triển khai kế hoạch mở cửa. Bộ trưởng Du lịch Philippines Bernadette Romulo Puyat cho biết, việc cho phép khách du lịch đến từ các quốc gia trong danh sách xanh hoặc vùng lãnh thổ có phần lớn dân số được tiêm chủng và tỷ lệ nhiễm bệnh thấp sẽ giúp rất nhiều cho nỗ lực phục hồi ngành du lịch của chúng tôi. Philippines vốn nổi tiếng với hàng nghìn hòn đảo nhiệt đới, kể từ khi dịch bùng phát, lượt khách nước ngoài đến với quốc gia này đã giảm 83%. Năm 2020, nước này đón gần 1,4 triệu du khách, trong khi năm 2019, số lượng khách đến Philippines đạt gần 8,2 triệu. Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc là những thị trường du lịch lớn nhất của nước này.
Philippines là một trong những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh ở châu Á khi số ca nhiễm và số ca tử vong cao. Hiện, chỉ hơn 1/4 số dân của nước này đã được tiêm chủng. Đây là hình ảnh nguyệt thực một phần dài nhất 580 năm lướt qua bầu trời thủ đô Washington DC của Mỹ. Những người yêu thiên văn ở Bắc Mỹ và Đông Bắc Nga đã hồi hộp chờ đợi sự kiện lịch sử này theo CNN. Mặt trăng tròn của tháng 11, trăng Hải Ly, diễn ra hiện tượng nguyệt thực một phần kéo dài khoảng 3 giờ 28 phút và 23 giây, là quãng thời gian dài nhất kể từ khi nguyệt thực vào ngày 18 tháng 2 năm 1440 theo NASA. Trong thời gian nguyệt thực, khoảng 99,1% mặt trăng đã khuất vào phần tối của trái đất. Điều này có thể quan sát dễ dàng ở Mỹ, Nhật Bản và Chile. Hiện tượng nguyệt thực một phần dài hơn chỉ diễn ra vào năm 2669. Các khu vực Nam Mỹ có thể quan sát là vào lúc trăng tà, trong khi người dân ở Đông Á và Úc sẽ nhìn thấy nguyệt thực vào thời điểm trăng mới mọc. Mặt trăng ngày 19 tháng 11 còn được gọi là trăng máu do màu đỏ màu của nó. Mặt khác, trăng tròn tháng 11 thường được gọi là trăng Hải Ly, có thể tỏa sáng tròn trịa và rực rỡ trong 3 ngày. Theo quyển sách thiên văn nổi tiếng Niêm Giám của Lão Nông, trăng tháng 11 có tên Hải Ly vì đây cũng là thời điểm loài thú gặm nhấm này đi trú ẩn mùa rét. Ở Đông Nam Á, nhiều nền văn hóa cũng có kỷ niệm trăng tròn tháng 11 với nhiều lễ hội khác nhau. Thái Lan có lễ hội Loi Krathong, nơi mọi người trang trí và thả hoa đăng trên sông. Còn ở Campuchia có lễ hội đua thuyền rồng tưng bừng và sôi nổi. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau của FPNC.